Xin giới thiệu với các bạn, hôm nay mình làm cái yogurt xài Instant Pot. Và sau khi mình có cái yogurt xong á, thì mình sẽ chế ra cái loại mà Greek yogurt, là mình tách nước ra để lấy cái phần yogurt chính thôi. Bắt đầu thì tất cả mình có 4 cái bước chính. Bước đầu tiên của mình á là mình sẽ khử trùng những cái dụng cụ mà dùng trong cái việc làm yogurt này, và gồm có những cái chai lọ và muỗng, tất cả những cái gì mình xài á. Bạn có thể sắp thẳng vô nồi, hay là mình có sẵn cái basket này, mình bỏ vô luôn, nó vừa cái nồi ấy. Mình sẽ chọn nó là steam high pressure, mà mình sẽ chọn nó 1 phút thôi. Để mà chọn nó thì mình bấm steam nữa, rồi mình bấm trừ, cái dấu trừ để mà giảm xuống 1 phút. Mình bấm steam là từ more nó chuyển xuống less á. Mình cũng không cần nấu nhiệt độ cao quá, cho nên mình nấu less là vừa rồi. Bây giờ thì cái bước thứ hai của mình á là pasteurize cái sữa, tức là cũng khử trùng cái sữa luôn. Nó gọi là tiệt trùng, thanh trùng. Mình sẽ xài nó là 4 cấp. Mỗi cái ly mình đang cầm đó là 2 cấp. 2 cấp tương đương với lại 500ml, tức là nửa lít đó. Mình xài 4 cấp là 1 lít. Sữa này là mình xài cái sữa whole milk luôn, sữa nắp đỏ. Cái sữa này á, là nó có nhiều chất béo. Mình xài cái sữa này thì ra cái yogurt của mình á, nó rất là đặc. Nó giống như là mình xài cái sữa hộp, sữa đặc á. Mình làm xong mình trút nó xuống, nó cũng không có đổ ra. Cái nắp nó hơi bị mù mù, mình chào hoài nó cũng không có láng lên. Rồi bây giờ mình bắt đầu chọn nè, mình chọn yogurt, bấm cái nút đó. Cái nồi này mình xài cái nồi 6 quart đó. Mình chọn qua normal. Bây giờ mình chọn qua more để mình nấu sữa. Sữa mà rồi nó hiện ra chữ boil, tức là nó sẽ nấu sôi lên á. Khi mà sữa xong rồi á, sau khi nó xong rồi thì nó hiện ra chữ yogurt viết tắt vậy đó. Bây giờ mình tắt nó để mình lấy ra. Thì sữa bây giờ á, theo cái set up sẵn cái của nồi á, là nó 180 độ F, tức là tương đương với 83 độ C. Thì mình phải làm nguội nó. Bạn ngó kỹ cái trong cái nồi á, nó có mấy cái ván á, lẽ ra mình phải vớt bỏ nó đi, mà mình làm mình cũng lúng túng quá, mình không có vớt. Bây giờ mình coi thử, mình check nhiệt độ nó thử, nó xuống khoảng là 110 tới 100 độ F á, là cũng khoảng 43 tới 46 độ C á, thì vừa. Dưới sợ nữa cũng được, mình để hơi nguội quá là nó xuống 99 độ F á. Tại vì mình chọn vậy để khỏi nóng, để mình bỏ cái yogurt vô á. Cái starter, tức là mình sẽ chọn cái hiệu Chobani này, xài 1 tablespoon thôi. Loại lên là loại nông phát. Khi mà mình tìm hiểu tại sao cái Chobani này
trong một cái thời gian ngắn mà nó nổi tiếng, mà nó bán đắt. Cái ông mà ông làm cái ông CEO này, ông qua Mỹ có vài năm trở thành tỷ phú là nhờ cái món mà bán chạy trên thị trường Mỹ đây. Bạn nào muốn tìm hiểu thì coi cái tên đó. Rồi tại mình muốn đi tìm hiểu thêm cái loại này sao mà nó tốt, nó được nhiều người thích đó. Đó lại mình xài cái quick mình đánh nó, nhưng mà mình để mình lấy cái muỗng mình quẹt luôn. Mình chỉ đánh tan nó ra thôi, cái rồi mình lát mình, nếu mình lặp lại, nếu đánh mà chưa tan thì mình phải strain nó lại, tức là mình phải lọc nó lại á. Sẵn cái muỗng làm luôn. Rồi bây giờ là mình sau khi ba cái đồ dụng cụ á, là mình đã tiệt trùng rồi á, thì mình lấy nó ra để mình sang cái sữa vô. Nếu mà các bạn muốn làm luôn một cái tô hay là một cái gì đựng cũng được, khỏi cần sang ra nhỏ, nhưng mà mình làm từ cái chai nhỏ để dễ ăn á. Mình lấy cái muỗng này, cái vá này là cũng của cái nồi Instant Pot, nó có cái giống như cái phễu, một cái đầu. Mỗi cái chai, mỗi cái bình này á là cỡ 115 ml á. Thì mình tính ra là 8 cái bình này là đủ 1 lít sữa. Tại vì hồi nãy á, mình quên lấy cái ván sữa đi, thành ra khi mình quậy nó ra nó vướng lại. Bây giờ mình phải đem cái lọc trà, cái mà cái túi đựng trà, mình đem mình làm giống như nít chơi. Kệ, mình làm từ từ, đâu có sao đâu. Nhưng mà mọi thứ đều phải là tiệt trùng hết nha. Đổ để khăn, lát giặt cái khăn. Đó, coi như là bây giờ chỉ sang ra 8 cái chai vậy thôi. Lát nữa sau khi mà mình làm xong cái này á, mình sẽ mình tách sữa ra để mình làm ra cái yogurt mà là loại mà Greek á. Rồi bây giờ xong xuôi thì mình đậy nó lại. Tại vì mình nấu sao cái nắp giờ nó khó đậy, bị nước dính vô. Mình để thẳng, để đứng nó lên cũng không có sợ mà bị. Lần này mình làm mình không dám nói linh tinh nữa, chỉ vô công thức ấy, chỉ có cách làm chính xác để làm mà bạn nào cũng có thể làm được hết á. Cách này thì mình không có xài sữa đặc thôi. Rồi sau khi mà mình làm ra thành phẩm rồi á, thì các bạn có thể ăn kèm với những cái thứ mình thích ra, nước đường, hoặc là ăn chung với những cái trái cây, hoặc đem làm bánh hay là cái gì. Bây giờ thì mình xong rồi á, thì mình bước qua cái giai đoạn là mình bỏ nó vô mình ủ. Mình ủ thì mình chỉ để cái nồi không vậy đó, chứ không có đổ nước.
Chỉ lấy cái lòng nồi ở trong bỏ vô thẳng vô trong thôi. Nếu mà các bạn mà không có cái nồi instant, không có xài nồi instant thì mình ủ bên ngoài cũng được, lựa chỗ ấm nào trong nhà mình để. Còn cái này, cái nồi này nó có sẵn cái function cho mình á. Bây giờ thì mình sẽ chọn cái function đó, cái là để cho nó ủ cho mình ngủ đêm đến sáng là. Rồi bây giờ mình sẽ là set nó, mình chiếu kỹ cho rõ ràng. Mình cũng bấm yogurt luôn ha, bấm cái nút yogurt để coi. Bây giờ nó là 1 tiếng đồng hồ mà less. Bây giờ mình muốn đổi nó qua normal. Các bạn nhớ ngành làm yogurt là mình đổi nó qua normal. Đổi qua normal thì nó sẵn là 12 giờ. Mình giảm nó xuống thì mình bấm dấu trừ. Tại vì mình chỉ cần 9 tiếng đồng hồ là nó chua lét rồi. 9 tiếng đó. Mình đi ngủ buổi sáng dậy cái là mình có yogurt mình ăn. Rồi nó bắt đầu vô đó. Khi mà nó xong rồi á, thì nó hiện ra cái chữ vậy đó. Như vậy thì là xong á. Bây giờ lấy ra. Mình lấy ra mình để trong cái tray này để mình bưng, mình nó chờ cái nguội cái chai rồi mình bỏ vô tủ lạnh. Mình cũng còn sợ nó không biết nó đông cỡ nào, mình không dám nghiêng, nhưng mà thực ra úp xuống nó cũng không chảy ra nữa. Mình thấy giống như là hay ha, chỉ bà bỏ đồ vậy đem đến sáng lẫn có đồ, có yogurt liền. Giờ mình phải mạnh tay hơn, mình dám tại mình thấy chứ còn tại mình nghĩ là nếu mà mình không có xài sữa đặc mình sợ nó không có đông á. Cái này là chỉ có sữa tươi. Sữa này mình mua sữa tươi luôn á, chưa có pasteurize gì hết. Rồi 8 chai đem bỏ, chờ đến khi nào mình rờ cái tay cái bình nó nguội rồi đó, mình phải đem bỏ tủ lạnh. Bỏ tủ lạnh vài tiếng đồng hồ cho nó. Mình sẽ làm tiếp cái giai đoạn thứ hai. Mình chỉ lấy 8 bình hả, mình lấy ra 2 bình để mình làm cái yogurt mà Greek á. Tức là mình tách nước ra lần nữa. Còn cái này là vừa ăn yogurt bình thường rồi. Mình muốn làm thêm để cho biết thêm cái cách đó. Các bạn nào mà chia sẻ, các bạn nào muốn thì rồi bây giờ bưng bỏ vô tủ lạnh, xong xuôi đem ra vài tiếng đồng hồ là mình đem ra, nó đông lại luôn. Tủ lạnh ngăn mát thôi nha, chứ không phải bỏ vô freezer. Đó, ụp xuống cũng không có mấy cái ấy, đen là cái chữ hồi xưa. Dòm thấy đẹp mắt á, thích lắm. Giờ mình úp xuống luôn. Rồi xong cái phần coi như là do vậy mình nó gọi là da ua bình thường rồi á. Bây giờ mình sẽ lấy ra, mình cắt 6 bình vô tủ lạnh, rồi mình lấy 2 bình mình làm cái Greek yogurt. Thì cách làm á, thì mình làm 2 bình á, nó còn lại 1 bình nè, là mình tách nước số mình dồn vô đó, mình đâu có thấy nước. Nhưng mà đến khi mình lọc ra, bạn thấy mình xài cái miếng giấy cà phê lọc cà phê này á, mình bỏ vô cái strainer, rồi mình đổ hết 2
cái hũ này vô. Nó không chịu ra luôn, mình tưởng là giọng mạnh xuống nó ra mà nó không có ra, thôi phải đi lấy cái đồ mà khơi nó ra. Nó đặc dữ lắm, vậy mà mình khi mà mình lọc ra thì nó đó. Thấy hay ha. Cái này rồi thì mình cứ để mình sẽ để nó khoảng 2 tiếng đồng hồ á. Nếu nhà mát thì mình để ở ngoài cũng được. Còn nếu mà mùa hè đó là mình lọc nó trong tủ lạnh luôn, mình bỏ trong tủ lạnh để cho nó rõ nước ra. Còn mùa đông này mình thấy nhà mát mẻ, mình để nó ở ngoài để cho nó rõ, nó tách nước ra khỏi cái yogurt đó, làm thành Greek yogurt. Greek yogurt nó gọi là strain, tức là ý là đã lược ra rồi á, lược lấy nước, lấy cái phần chính của nó không. Bây giờ mình đậy lại, mình để đó, để đúng 2 tiếng đồng hồ, quay lại rồi bây giờ nó khô rồi. Mình lấy cái này mình để dành làm bánh, làm đồ, hay là ăn, hay là ăn theo kiểu Greek nó cũng được, hay là để dành cho nó gọn á, để làm mà mồi cho mấy cái đợt làm sao cũng được. Rồi cái nước đó họ gọi là cái whey, mình cũng không biết gọi cái chữ cũng lạ ha. Thì cái nước này để đem để mà giờ giống như trong đó nó có cái chất lên men rồi á, mình nấu đậu, ngâm đậu đồ. Các bạn nào muốn tìm hiểu thêm cái công dụng của nó thì có cái chữ đó, mình search mình tìm đó. Bây giờ mình lấy ra, mình bỏ vô cái hộp hoặc cái hũ vậy. Mình xài lại cái hũ mà hồi nãy mình chưa rửa ha, mình để lại chứ mình cũng không muốn bỏ vô một cái hũ hũ mới nữa, mất công đi tiệt trùng đó. Cái hũ hồi nãy mình đổ ra. Tại mình ăn cái này á, nếu mà các bạn mà kỹ á, thì mua cái sữa mà 2% á, mà nếu mà sữa 2% á là nó ít chất béo hơn thì nó tốt cho sức khỏe, nhưng mà ăn sẽ không ngon. Tại vì mình thấy cái này á, mình đã làm lên măng chua rồi thì mình nghĩ nó cũng đỡ bớt cái phần sợ mập á, cái phần sợ béo không tốt á. Rồi mình cũng không có xài cái sữa đặc nữa, thành ra an tâm, ăn vô cho đẹp nước da. Đó, bỏ vô, mới bỏ vô đó mình trút thử xuống cổ máy. Rồi được chừng đó nước, coi như 2 hũ mình làm lại còn một hũ Greek, rồi một hũ nước này đây, coi như là cái homemade yogurt xài Instant Pot của mình á. Mình chia sẻ tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.